Hi guys, welcome back to my English channel. Chào các bạn nhỏ. Chào mừng các bạn quay trở lại lớp học tiếng Anh của cô. Now I'm going to help you to review your previous lesson. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập nội dung bài ngày hôm nay với chủ đề animals. Animals, các con vật. Mẫu câu trọng tâm của chúng ta ngày hôm nay, khi cô giáo muốn biết tên con vật, một con vật nào đó là gì, cô giáo sẽ đặt câu hỏi What animal is it? What animal is it? Đọc nhanh ạ. What animal is it? Cách trả lời đối với mỗi câu hỏi này chúng ta có cách trả lời It is a monkey. Ok. Còn ví dụ như đối với elephant thì chúng ta trả lời với It is an elephant. Ok. Now, let's listen and repeat after me. Các bạn nghe và nhắc lại cho cô ạ. Monkey. Monkey. It is a monkey. What color is this monkey? It is brown, a brown monkey. Snake, snake. What color is the snake? It is green, a green snake. Duck, duck. What color is this duck? It is yellow, a yellow duck. What animal is this? Chicken. It is a chicken. Chicken, chicken. It is a chicken. What animal is it? It is a goat. Goat, goat. What color is it? It is orange. Orange, right? Orange. What color is this? Brown. Brown. Chúng ta học thêm hai màu nữa, đó là màu orange, màu cam, và brown, màu nâu, đúng không ạ? Now, let's listen and repeat. Brown, brown, brown. Orange, orange, orange. Ta tiếp tục ôn tập bài thoại nhé, giữa bạn Tom và bạn Linda. Hello, what is your name? Hi, my name is Linda. How old are you? I am 8. What animal is it? It is a monkey. Các bạn nghe và nhắc lại cùng cô một lượt nữa. Hello, what is your name? Hi, my name is Linda. How old are you? I am 8. What animal is it? It is a monkey. Ok, các bạn lắng nghe và nhắc lại với video của cô giáo nhé. Goodbye.